Đừng mua Nobu Đà Nẵng nếu anh chị không biết điều này. Thứ nhất, Nobu Đà Nẵng là căn hộ mang thương hiệu Nobu đầu tiên tại Đông Nam Á, lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam, được thừa hưởng tất cả những tiêu chuẩn dành cho giới siêu sao và tỷ phú toàn cầu. Nobu Đà Nẵng là căn hộ nghỉ dưỡng đắc địa bậc nhất Đà Nẵng tại vị trí di sản cuối cùng còn sót lại tại thành phố Đà Nẵng đáng sống, tại giao lộ Võ Văn Kiệt, Võ Nguyên Giáp và trực diện bãi biển Mỹ Khê, tuyệt mỹ nhất hành tinh. Thứ ba, đây cũng là căn hộ du lịch có độ cao trần lớn nhất Đà Nẵng, từ 2.95 đến 3,3 m. Nobu Đà Nẵng sở hữu các tiện ích ấn tượng vượt bậc với nhà hàng Nobu view biển cao nhất thế giới, Sky Bar cao nhất Đà Nẵng, hồ bơi treo view biển cao nhất Việt Nam, tiêu chuẩn quản lý căn hộ theo tiêu chuẩn Nobu đơn vị vận hành quốc tế. Tất cả điều này sẽ làm nên tòa nhà sẽ trở thành một biểu tượng cho phong cách sống toàn cầu và là biểu tượng mới của thành phố Đà Nẵng trong kỷ nguyên vương mình.